Lấy thì bạn nào lúc hiểu không? Lúc bằng luôn nè. Quý không? Saudaraku, video kali ini kita akan melepas burung yang diwakili oleh ibu saya sendiri. Dimana melepaskan burung adalah perbuatan yang sangat baik, ramah baik. Bagaimana keseruannya? Kita saksikan video ini, jangan lupa subscribe JSP Media, like, comment, and share. Halo. Ôi, ôi, ôi. Ôi, có cái thịt chả nó hưởng liệt đó dạ. Yakin itu menggime. Pangkin ya, coba pang. Nah, Biar. Itu là chạy chứ này. Cái này sẽ chạy này. Các thầy tôi thừa mấy cái hồ lòng địa đó dạ. Ở đây nó xin nó ra chợ rồi. Đây là chuyện thực tế. Chết không? Gồ ngò người ếch thân ngò. Còn người đang chơi chiêu. Tôi. Tôi. Cái chợ đây cái gì gì? Thành gọt luôn. Lựa cái ăn bù láng á, chẳng con bù láng mà mấy cái bù láng là tinh khó kinh vậy đó à. Dạ lại gì cái. Tám tới bé chợ thầm ini à. Đó là giờ hiện à, có chịu chặn nó. Ủa hiện không à? Ủa hiện nè, nó mới hiện nè. Ủa hiện à, bang pak sangat chop nè, nó mới hiện của nó à. Lu tới bé chợ, pastikan ini langan, hỏi abang lo. Sampai tu lo ya. Mama share này có lấy rồi. Nhớ là xe mi. Mấy chuyện gì? Yakin lah. Iya. Cả băng để chạy đi cái gì? Bantuan. Nó chạy lên mát xe này à? Cái nào xe? Xe chứ nào? Dia yang chứ nha. Cái con gọi lên mát xe này. Cái cạo lên mát xe là sáng. Yakin, bang. Chết, chết, cái chuyện chết.
Cek. Cái có lemas rồi. Cái tangkap pisang penting ya. Yang con cái gì là nó vậy? Con hãy các con iya chàng cái chị chàng hãy chặt cái là cái có bị chặt cái ai itu cái chị chàng itu pakai Ada lemas pula lagi. tinggalnya itu. Siapa? Nah. Itu yang paling pakai pisang hijau itu istilah mana ide kue lah ini sangat là chạy lại chạy chỉ có thứ chạy lắm mà còn cái cây chỉ trắng là giờ Dia panggil mana pisang? chỉ trắng cho cái giờ đó bằng à cái buat ni Malah ngapain buat tu? Ay chưa đó là alai kau tang đó giờ bằng à yên yên à nó lăn giờ thì đó Eh, con bỏ tô lại cũng được đi à chàng đi lah. Con bỏ tô rồi hệ tập như hệ bên con làm gì nhỉ chàng cái bên gì à Iya, bikia lu ni mak. bố ở bên thì chàng ở chi nhá nha Dah kena. Situ yang kat buai kat soal. Itu Mana? pengen kat soal, pengen betul juga. Mana? Ni kepengen. Nah, kepengen kat sang. Itu yang siap lu lah ya. Silu. Itu kepengen. Mana? Kepengen cekai sang ah. Pengen di kiri ni. Ni ukang ah. Bila ni siap tu lah kasih. Lemas kau ni mak iya. Abang ni batu kan? Ni batu. Mana? Ni batu. Ni bangsa orang Malaysia. Kepeng. Silu lemas kau ni iya. Kepeng kepeng aja. Yang kepengnya siap lah. Bila siap tu. Ada orang bangau. Sudah aku sampai di sini video kali ini. Jangan lupa subscribe JSW Media, like, comment, and share.